buying antibiotics from the pharmacist without prescription, taking antibiotics at low doses, or misusing the antibiotics are the alarming realities in examination and treatment. Đây chính là nguyên nhân quan trọng dẫn tới tình trạng kháng thuốc, khiến cho kháng sinh tăng dần vô tác dụng. This is the important reason leading to the antibiotic resistance and make the antibiotics become useless. So I normally take the medication as I wanted. If I have health problem, I would go to the pharmacy, get the consultation from the pharmacist. And if I have more time, I would go to the doctor and ask for a prescription. I would buy the medication as prescribed, but if I feel better, I will stop the medication. Thường thường mà bị bệnh á, đi khám bệnh thì nói chung bác sĩ kê đơn thì tôi chỉ lấy hết hai phần đơn uống thuốc, hai phần đơn thuốc uống một mỗi rồi tôi thôi. If I have health problem, I would go to see a doctor and get the prescription. But I only buy two parts of the medication. When I finish two parts of the medication, I feel better. I will stop the medication. Khảo sát của ngành y tế cho thấy hiện nay tại khu vực thành thị có tới hơn 60% kháng sinh được bán ra thị trường không có đơn thuốc. Còn tại khu vực nông thôn, con số này còn lớn hơn nhiều. As reported by the Ministry of Health, in the cities, more than 60% of the antibiotics were sold without the prescription. In the countryside, the number of antibiotics was sold without prescription was much larger. Trong các nguyên nhân gây ra tình trạng kháng thuốc mà Bộ Y tế đưa ra, nguyên nhân sử dụng kháng sinh không thích hợp được cho là phổ biến nhất và là nguyên nhân chủ yếu gây kháng thuốc. Among the reasons for the antibiotic resistance, the inappropriate antimicrobial treatment is the most common and the key reason to lead to the antibiotic resistance. Việc sử dụng kháng sinh quá liều, lý liều hoặc lạm dụng thuốc kháng khuẩn đều gây ra tình trạng kháng thuốc. Overdose or inadequate dose or misuse of the antibiotics or antibacterial medicines is attributing to the antibiotic resistance. Việc lạm dụng kháng sinh, sử dụng kháng sinh không đúng quy định không chỉ diễn ra ở trong cộng đồng mà ngay tại các cơ sở khám và điều trị bệnh. It not only happens in the public places, but it also happens in the medical facilities. Không ít các cơ sở khám chữa bệnh đang điều trị theo hình thức bao vây khi đến bệnh là cứ sử dụng kháng sinh. Inappropriate antimicrobial treatment was used in many medical facilities. Whenever they think about a disease, they would give antibiotics. Về nguyên tắc dùng kháng sinh phải phòng ngừa và bảo hiểm. Một trong những yếu tố vô cùng quan trọng là nếu chúng ta không dùng đúng, vi khuẩn sẽ bị quen. The principle of the antibiotics use is we have to take enough doses. If we do not take enough doses, the antibiotic will become less effective, or we can say the antibiotic resistant. It means antibiotic will become useless
or less effective. It notifies to the people that they need to go to the doctor, get the prescription, and get the instruction how to use the medication. With the pharmacist, the instruction to use the medication is very important. Especially prescribed medication. Việc thẻ dùng kháng sinh là hết sức cần thiết để điều trị cho người bệnh. Tuy nhiên, nếu sử dụng kháng sinh không hợp lý, lạm dụng kháng sinh, điều trị kháng sinh khi không có bệnh lý nhiễm khuẩn sẽ làm gia tăng tình trạng kháng thuốc của vi khuẩn gây bệnh. The use of antibiotics for the patient is very important. However, the misuse of antibiotics or the use of antibiotic when patient get no bacterial infection is very bad for the antibiotic resistant. Tạo ra sự khát hiếm, thiếu hụt các thuốc kháng sinh mới. It will lead to the low number of the decrease of the new antibiotics. Nhiều chuyên gia cảnh báo loài người có thể quay trở lại kỷ niệm trước khi có kháng sinh bởi sự phát triển của kháng thuốc nhanh hơn sự phát triển của thuốc mới. Many experts suggested that human being can come to the era before the antibiotics was invented because the number of antibiotic resistant increased faster than the new antibiotics were invented. Do đó, mỗi chúng ta cần nâng cao nhận thức và có những hành động cụ thể thiết thực để phòng chống kháng thuốc. Therefore, we need to be aware of the antibiotic resistance to prevent the antibiotic resistance in the future.